Nên mua nhà hay thuê nhà ở Canada? Nếu như đây là câu hỏi mà các bạn đang quan tâm thì video này sẽ dành cho các bạn. Chào các bạn, mình là Oanh. Hiện tại mình đang sống và làm việc ở Canada. Mọi người thường nói là mua nhà sẽ tốt hơn thuê nhà. Tuy nhiên mình thấy không phải lúc nào cũng vậy. Mình đã từng trải qua việc mua nhà và thuê nhà thì mình thấy mỗi lựa chọn đều có những ưu điểm và nhược điểm riêng. Trong video này mình sẽ phân tích những chi phí cũng như là ưu điểm nhược điểm của mỗi lựa chọn để các bạn có thể đưa ra được sự lựa chọn tốt nhất cho bản thân. Đầu tiên là chúng ta hãy xét về chi phí ban đầu. Khi các bạn thuê nhà thì chi phí ban đầu mà các bạn cần bỏ ra đó là số tiền đặt cọc, thường là 50% chi phí thuê nhà hàng tháng mà các bạn cần phải bỏ ra. Ví dụ nếu tiền thuê nhà hàng tháng của các bạn là 2.500 thì số tiền đặt cọc thường sẽ là 50%, có nghĩa là 1.250 đô. Trong khi đó, nếu như mà các bạn mua nhà thì các bạn sẽ cần phải chuẩn bị số tiền từ 7% đến 8% giá trị căn nhà. Nếu như căn nhà của các bạn trên 500.000 đô, các bạn sẽ cần phải bỏ ra số phần trăm nhiều hơn, có thể lên đến 10%, 20%. Bạn mua một căn nhà trị giá 400.000 đô thì chi phí ban đầu mà các bạn cần phải chuẩn bị đó là tầm khoảng từ 7% đến 8% giá trị căn nhà, tương đương với số tiền chuẩn bị ít nhất là 28.000 đô. Đấy không phải là một số tiền nhỏ. Vì thế mà so sánh giữa chi phí ban đầu của việc thuê nhà và mua nhà thì thuê nhà sẽ có lợi hơn khi mà các bạn không cần phải bỏ ra một số tiền lớn ban đầu. Thứ hai, đó là các bạn cần phải tính đến chi phí hàng tháng. Mình thường thấy các bạn so sánh chi phí tiền bỏ ra thuê hàng tháng với tiền mortgage mà các bạn cần phải đóng hàng tháng. Tuy nhiên đây là sự so sánh không chính xác. Các bạn cần phải tính như sau. Thứ nhất là về thuê nhà thì thứ nhất là chi phí thuê nhà hàng tháng mà các bạn cần phải bỏ ra. Thứ hai đó là nếu như mà tiền hàng tháng không bao gồm tiền điện nước thì các bạn sẽ phải cần tính tiền điện nước vào. Thứ ba đó là nếu như các bạn có xe thì các bạn cần phải tính tiền parking nếu như parking không bao gồm trong tiền thuê hàng tháng. Còn đối với việc mua nhà thì chi phí hàng tháng mà các bạn cần phải bỏ ra đó là 80% tiền mortgage cộng với tiền thuế đất, cộng bảo hiểm, cộng tiền điện nước và cộng tiền bảo dưỡng. Tiền bảo dưỡng ở đây là tiền cắt cỏ hay là dọn tuyết nếu như các bạn không thể tự làm được những việc đó. Vậy các bạn hỏi tại sao lại là 80% số tiền mortgage? Bởi vì là trong năm đầu tiên khi mà các bạn trả tiền mortgage, 80% số tiền đó sẽ rơi vào lãi suất và 20% số tiền còn lại sẽ rơi vào giá trị căn nhà. Vì thế mà mình lấy 80% số tiền mortgage để tính toán chi phí mà mình cần phải bỏ ra mà mình không lấy lại được. Mình có tạo ra một bảng tính tiền mortgage hàng tháng cũng như là so sánh các chi phí trả hàng tháng giữa việc mua nhà và thuê nhà. Bảng tính này hoàn toàn miễn phí, các bạn có thể download, tải xuống ở link bên dưới nhé. Điều thứ ba khi mà các bạn cân nhắc giữa thuê nhà và mua nhà đó là rủi ro. Đối với việc thuê nhà thì rủi ro lớn nhất đó là việc chủ nhà họ không cho bạn thuê nữa, chủ nhà bán nhà đi, chủ nhà tăng tiền thuê nhà. Thì với tất cả những rủi ro đó các bạn đều có thể hạn chế bằng việc là ký hợp đồng rõ ràng giữa thời gian thuê nhà cũng như là việc tăng tiền thuê nhà trong một giai đoạn nhất định. Các bạn cần phải thỏa thuận chi tiết với chủ nhà. Còn đối với việc mua nhà thì chi phí rủi ro lớn nhất đó là việc hỏng hóc trong căn nhà, và đặc biệt là những hỏng hóc mà các bạn không thể trì hoãn được, ví dụ như vấn đề rỉ nước này hoặc là vấn đề hỏng hóc điện này, thì tất cả những vấn đề đó ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn cũng như là ảnh hưởng đến chất lượng của căn nhà. Như các bạn biết là chi phí sửa chữa nhà ở Canada rất là cao. Khi mà các bạn có nhà thì các bạn cũng cần phải chuẩn bị một số tiền phòng trừ trong những lúc mà các bạn gặp phải những rủi ro hỏng hóc như vậy. Tiếp theo thì mình muốn so sánh về mức độ linh hoạt của việc thuê nhà và mua nhà. Thuê nhà thì mình thấy là mình có sự linh hoạt hơn, đó là khi mà mình muốn chuyển chỗ làm việc cũng như là chuyển địa điểm, mình chỉ cần báo trước với chủ nhà khoảng tầm 30 ngày hoặc là tùy theo vào hợp đồng của mình. Trong khi đó nếu như mà mình mua nhà, mình sẽ cần phải bán được căn nhà đó để mà có thể chuyển được đi nơi khác. Việc bán nhà không hề đơn giản, nhiều khi nó có thể mất nhiều tháng trời để có thể tìm được người mua nhà. Hơn nữa là khi mà các bạn bán nhà đi thì các bạn cũng có thể sẽ không đạt được kỳ vọng như mong muốn nếu như nền kinh tế trong lúc đó không thuận lợi. Ví dụ như với tình hình kinh tế hiện tại thì lãi suất đang khá là cao. Khi mà lãi suất cao thì giá nhà thường giảm, và nếu như các bạn bán nhà trong thời gian này, các bạn có thể không đạt được sự tăng trưởng các bạn mong muốn.
Một điều linh hoạt nữa ở việc thuê nhà đó là khi mà các bạn bị mất việc hay là bị giảm thu nhập thì các bạn luôn có thể chuyển thuê ở một chỗ nhỏ hơn, ít tiền hơn. Còn khi mà các bạn mua nhà thì các bạn sẽ chịu áp lực nhiều hơn khi mà các bạn bị giảm thu nhập cũng như là bị mất việc. Khi mà các bạn cân đối việc mua nhà và thuê nhà thì các bạn cũng cần phải xem xét nhu cầu của bản thân. Nếu như các bạn muốn là có một không gian tự do, có thể điều chỉnh theo sở thích của cá nhân, việc các bạn sở hữu một căn nhà sẽ có thể cho các bạn làm điều đó. Khi mà các bạn thuê nhà thì các bạn bị phụ thuộc vào chủ nhà mà các bạn sẽ không được điều chỉnh không gian của các bạn theo ý muốn. Hơn nữa là có một điều mà mọi người hay nói đến về ưu điểm của việc mua nhà, đó là khi mà các bạn mua nhà thì các bạn sẽ bị tiết kiệm cưỡng bức. Khi mà các bạn mua nhà, các bạn trả tiền mortgage thì một phần của tiền mortgage đó sẽ rơi vào giá trị căn nhà. Khi mà các bạn bán nhà đi và giá trị căn nhà tăng lên thì cái số tiền tiết kiệm trong cái căn nhà đó của bạn tăng lên. Còn nếu như các bạn thuê nhà thì tất cả số tiền đó sẽ dành cho chủ nhà. Nếu như các bạn có hứng thú về chủ đề mua nhà tại Canada thì hãy bình luận bên dưới. Mình sẽ làm một video về cách các bạn có thể vay mua nhà tại Canada và chia sẻ kinh nghiệm đi mua nhà của mình. Nói tóm lại thì nếu như các bạn cần sự linh hoạt, không muốn chịu áp lực về tài chính, chưa có sự lựa chọn ở một nơi lâu dài thì các bạn nên thuê nhà. Còn nếu như các bạn muốn ổn định lâu dài, muốn tiết kiệm, tích lũy tài sản, có một công việc ổn định, thu nhập ổn định thì các bạn hãy nghĩ đến việc mua nhà. Vì mua nhà sẽ mang lại cho bạn một nền tảng vững chắc hơn. Các bạn đừng mua nhà chỉ vì sợ lỡ cơ hội hay là đừng thuê nhà chỉ vì mọi người đều thuê, mà các bạn hãy dựa vào hoàn cảnh cũng như nhu cầu và mục tiêu sống của các bạn để lựa chọn phương án tốt nhất cho bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên thích, đăng ký kênh và chia sẻ cho những ai đang phân vân về việc thuê nhà hay mua nhà ở Canada nhé. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.